cái màu này đẹp quá. Cái màu này đẹp quá mà cái nhánh hoa này nó cũng đẹp nữa nè. Một cái nhánh hoa này nó đẹp lắm, nó không có giống như mấy cái hoa kia. Nó cũng là dạng giống như một loại hoa danh bụt của mình, nhưng mà cái này là cánh của nó khác, cánh của nó đẹp thiệt. Cái màu cũng rất là dễ thương.